Ông chủ mới của hãng rượu Zico lộ diện. Ông chủ của hãng rượu là một người mà có nằm mơ tôi cũng không thể ngờ tới. Kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và hạnh phúc. Trân trọng giới thiệu đến quý vị phần chính câu chuyện Lấy chồng giàu của tác giả Phạm Hương Lan. Hiếu, chính là Hiếu. Lúc nghe mọi người trò chuyện, tôi cứ ngỡ mình nghe nhầm, phải hỏi lại một lần nữa. Mấy chị nói chú hàng rượu Zico là Hiếu, là có phải cậu chú họ Dương bên làng phải không? Chẳng hắn thì ai, mọi người đang đồn ầm lên kia kìa. Không hiểu sao một kẻ suốt ngày chỉ biết chơi bời như hắn lại có thể tạo ra một loại rượu giống hệt nhà chúng ta như vậy. Như rượu thì chắc chắn là đã có nồi dạng. Chuyện này sao có thể chứ? Công thức chế biến rượu, ngay cả mấy vị trưởng bối đứng đầu các công đoạn cũng không biết hết được công thức. Này, tôi nghe người ta nói hình như là người thân cận bên cạnh cậu lấy trộm rồi bán cho bên kia. Tôi còn nghe người ta đồn hình như lúc phát biểu tên Hiếu còn kêu cảm ơn cậu chủ cơ mà. Thật á? Mấy người kia không có việc gì làm hay sao mà ngồi nói chuyện, muốn bị đuổi việc có phải không? Tiếng Mai quát lớn. Đám người kia sợ hãi vội tản ra đi làm việc. Mai nhìn tôi nói, chị đi theo tôi. Nhìn thái độ giận dữ đầy tức giận của Mai, tôi chẳng dám ho he nửa lời, đành lầm lũi đi theo cô ta. Mai dẫn tôi tới phòng chính. Trong phòng còn có ông Mạnh, Lượng, Vi đang ngồi. Thấy tôi đến, ông Mạnh khẽ cau mày. Dạ, cháu chào bác. Vào đi. Ông Mạnh hắn giọng đáp. Tôi bước vào theo Mai. Khoảng cách giữa tôi và ông Mạnh chỉ còn lại vài bước chân. Ông Mạnh liền tức giận, rút rồi từ trong túi áo ra một đống giấy tờ gì đó, vứt xuống trước mặt tôi. Cô tự mình xem lại đi. Đưa tay cầm tờ giấy lên. Những gì viết trong tờ giấy không khỏi làm tôi bàng hoàng. Trên giấy là bản hợp đồng trao đổi giữa tôi với Hiếu. Trên hợp đồng có ghi rõ ràng, chỉ cần tôi cung cấp công thức chế biến rượu cho Hiếu, hắn sẽ buông tha cho mẹ con tôi. Ngoài ra, hắn còn cung cấp cho mẹ con tôi một mảnh đất và 100 triệu làm vốn. Đáng kinh ngạc hơn, phía cuối bản hợp đồng đích thị là chữ ký của tôi. Tôi sợ hãi, lắc đầu quay ngoại, nhìn mọi người, miệng liên tục phủ nhận. Không phải cháu. Không phải chữ cô. Không phải cô. Chữ ký trên giấy kia không phải của cô thì của ai? Cô xem đi. Đừng nói nữa. Tôi đưa tay cầm tờ giấy còn lại dưới đất lên. Giấy chuyển nhượng đất. Người đứng tên mảnh đất là tôi. Đầu óc tôi quay mòng mòng. Dù cố gắng đến mấy, tôi cũng không thể giải thích được chuyện đang xảy ra. Cháu bị oan, cháu không hề biết. Truyền ni cháu không hề biết chi cả. Bị oan? Nhà này bao nhiêu năm nay công thức nấu rượu bí truyền, chỉ tiết lộ cho người thừa kế, không truyền cho người ngoài. Trước nay chưa từng có ai biết được công thức hoàn chỉnh, ngay cả những người có chức vị cao trong xưởng cũng chỉ biết rõ được công đoạn của mình. Trùng hợp làm sao cô vừa đến liền trở thành ân nhân cứu mạng của thằng Lượng. Bây giờ công thức chế biến lộ ra ngoài, cô lại có tiền, có đất, chẳng lẽ tất cả đều là trùng hợp? Tôi đưa mắt lên nhìn Lượng. Từ sâu trong ánh mắt cậu ấy, tôi có thể nhìn thấy được sự đau đớn, nỗi thất vọng. Cậu ấy không nói, chỉ khẽ quay mặt đi đầy bất lực. Cứu vật vật trả ơn, cứu nhân nhân trả oán. Còn cô đó, đúng là cô đó. Thằng Lượng nó tốt bụng, nó cưu mang giúp đỡ cô, còn cô chỉ vì
chút lợi ích cá nhân mà nhẫn tâm dùng thủ đoạn bẩn thỉu để tư lợi cá nhân. Bạc ơi chậu không cỏ, Lượng, cậu phải tin Minh chữ, mình không có làm. Nhưng thứ này mình không biết, mình không có làm thật mà. Lượng nhìn tôi ánh mắt đầy chán ghét. Lúc tôi định tiến đến phía Lượng, Vi ngồi bên cạnh lập tức nhổm dậy đẩy tôi ngã nhào xuống đất. Vi quát: cô diễn kịch đủ chưa? Đừng cố tỏ vẻ đáng thương nữa, sẽ không ai thương hại cô đâu. Đời này anh Lượng bị cô đâm 2 nhát như vậy là đủ rồi. Lượng nhắm mắt vô tình nói: lòng tốt của tôi thà đặt trên kẻ ăn mày còn hơn đặt trên người cô đi đi. Không Lượng ơi, Lượng nghe mình nói một lần đi Lượng. Anh Nam, đưa cô ta ra ngoài đi. Anh Nam kéo tay tôi: Liên, đi thôi. Lúc này tôi đâu nghĩ được gì, trong đầu chỉ muốn nhanh chóng chứng minh mình vô tội. Tôi vùng tay ra khỏi anh. Chát! Cảm giác đau rát từ má phải lập tức truyền đến. Mai như một con thú nhào vào đánh tôi, vừa đánh vừa chửi: mày có cút khỏi ra đây không? Bà là bà nhịn mày lâu rồi nhé. Trước đây nếu không phải anh Lượng nhiều lần cảnh cáo, tao đã cho người đánh chết mày từ lâu rồi. Mày dám bán đứng nhà tao à? Tao đánh chết mày. Mọi người có vẻ cũng không ngờ được Mai lại hành động như vậy. Sau vài giây ngỡ ngàng, mọi người mới bừng tỉnh lao vào can ngăn. Lượng giữ chặt Mai kéo ra ngoài. Vi đỡ tôi dậy rồi nói với anh Nam: anh Nam, anh đưa cô ta ra ngoài đi. Cho người giám sát cô ta thu dọn đồ đạc, không được để cô ta lấy đồ nhà mình ra khỏi cửa. Cố dặn lòng không được khóc, nhưng nước mắt tôi cứ trào ra, ướt đẫm 2 bên gò má. Mắt tôi nhòe đi, đưa tay cầm đồ bỏ vào túi. Cuối cùng cũng dọn xong, tôi cõng con trên lưng, trên tay cầm túi đồ, ngoảnh mặt nhìn lại nơi tôi đã sống suốt thời gian qua. Không một ai đến tiễn, không một ai quan tâm. Nước mắt tưởng chừng như khô cạn, nay lại chảy ròng ròng. Tiếng con nhỏ khóc oe oe càng làm ruột gan tôi đau đến thắt lại. Đến lúc phải đi thật rồi. Tôi rảo bước đi về phía trước. Đi được 10 bước, tiếng anh Nam gọi lại: Liên, đợi anh. Dạ. Em định đi đâu? Tôi thành thật trả lời: em cũng không biết nữa. Giờ ní em ra thuê tạm một phòng ở qua đêm, rồi mai tính tiếp. Đi theo anh Nam kéo tay tôi. Đi đâu giờ ní anh? Tôi ngơ ngác hỏi. Cứ đi rồi khắc biết. Anh dẫn tôi đi qua những con đường quen thuộc, rồi dừng lại trước căn nhà nhỏ của 2 mẹ con. Anh, sao anh lại đưa em tới đấy? Vào đi. Anh Nam mở cửa bước vào. Bên kia bà Tám hình như cũng nhìn thấy tôi, liền lên tiếng chửi xéo: con chó chứ không phải con người. Đúng là cái loại mặt dày, cái loại không biết nhục. Tao mà có đứa con như mày chắc tao xấu hổ nhục nhã lắm. À mà không, có khi người ta lại thấy vui không chừng. Mồi chài hết chồng nhà này đến chồng nhà khác. Con người mà không khác gì con chó, gặp ai cũng quấn lấy rồi nằm ngửa ra cho nó chơi để kiếm tiền. Tôi mà có đứa con như thế, tôi đâm đầu vào tường chết luôn cho đỡ nhục. Bên trong nhà, tiếng cạch cửa. Mẹ tôi mở cửa bước ra, sắc mặt bà tệ vô cùng. Có lẽ những lời khó nghe kia đều lọt hết vào tai bà. Dù rằng những lời kia đa phần đều không đúng sự thật, nhưng tôi cũng chẳng dám phản bác. Tôi sợ nếu bây giờ tôi nói một câu, ngày tháng sau này của mẹ tôi sẽ chẳng thể mà yên ổn. Tôi làm khổ mẹ như vậy là đủ rồi. Mẹ nhìn tôi không nói gì, quay sang anh Nam nói: vào nhà đi. Chúng tôi vào nhà thôi. Em không vào đâu. Tôi nhìn mẹ khẽ trả lời anh. Ngoài trời lạnh lắm, em đứng ngoài này nhỡ cu Bon ốm thì sao, vào đi. Thôi em không vào đâu. Anh vào đi, em đi trượt đây. Cái con bé này, đến rồi thì vào đi. Mẹ nói xong liền bỏ vào trong nhà.
Tôi ngơ ngác nhìn mẹ. Có phải mẹ vừa bảo tôi vào nhà hay không? Sợ bản thân nghe nhầm, tôi xúc động hỏi anh: có phải mẹ em vừa cứu em vô nhà đúng không anh? Ừ, thì vào thôi. Anh Nam giúp tôi xách túi đồ đi vào. Trong nhà đồ đạc vẫn như xưa, không có gì thay đổi. Thứ thay đổi duy nhất có lẽ là tình cảm giữa hai mẹ con. Ánh mặt lạnh nhạt của mẹ khi nhìn tôi. Vào trong nhà, anh Nam cùng mẹ vào buồng nói chuyện. Không rõ anh đã nói những gì mà lại có thể khiến mẹ đồng ý cho tôi ở lại. Mặc dù chung sống dưới một mái nhà, nhưng thái độ của mẹ đối với tôi vẫn rất lạnh nhạt. Cả ngày hai mẹ con không nói với nhau lấy một câu. Khi đến bữa cơm tôi mời mẹ ra ăn, mẹ cũng chỉ lạnh nhạt một tiếng. Có một hôm, bệnh đau lưng của mẹ lại tái phát. Thuốc trong nhà đúng lúc lại hết. Hôm đó trời mưa lất phất. Tôi đành để coupon cho mẹ trông, rồi đội tạm chiếc nón, khoác vội chiếc áo mưa chạy nhanh ra ngoài. Nhà mà mẹ tôi đi cắt thuốc ở làng bên. Nhà thầy thuốc sống ở ven sông. Trời thì rét, càng đi gần tới bờ sông, gió thổi càng mạnh. Hai tay tôi lạnh ngắt, môi tím tái, hai hàm răng rung cầm cập, cố gắng chịu đựng một hồi, cuối cùng cũng tới nơi. Người xếp hàng mua thuốc đông phải biết. Tôi xếp hàng đợi mãi, đến khi trời sẫm tối mới lấy được thuốc ra về. Bước vội trên đường, lúc đi qua đoạn đường vắng tối đen, tôi chợt nghe thấy phía gốc cây đa cổ thụ có tiếng nói nũng nịu. Vốn tôi cũng không phải người hay tò mò, nhưng vì giọng nói đó quá quen thuộc, khiến tôi phải dừng chân. Tôi nhẹ nhàng bước tới gần. Dưới gốc cây, đôi trai gái đang ôm hôn nhau thắm thiết. Trong bóng tối, tôi vẫn kịp nhận ra người con gái có giọng nói mềm mại kia. Đoàn. Người con gái kia. Tôi cứ nghĩ mình nhìn nhầm, nhưng không, đúng là Vi. Giọng nói đó, khuôn mặt đó làm sao tôi có thể nhầm được chứ? Vi, cô ta đang ôm hôn thắm thiết một chàng trai, một người chẳng phải chồng của mình. Tôi như không tin nổi vào mắt mình, chớp hai cái. Người phía trước đích thị là Vi. Chuyện này sao có thể? Chẳng phải tình cảm giữa Vi và Lượng đang rất tốt đẹp sao? Chẳng lẽ cô ta đang lừa dối Lượng? Tất cả những hành động quan tâm, cử chỉ yêu thương đều là giả dối. Chẳng trách cô ta đối với tôi lại bao dung như vậy. Nói cái gì là em tin tưởng anh Lượng, tin tưởng vào tình yêu của hai chúng em, nghe thật buồn nôn. Nhìn hai người họ hôn nhau say đắm, cả người tôi tràn đầy lửa giận, hai bàn tay nắm chặt, hàm răng banh ra thầm chửi rủa. Đồ khốn kiếp. Ghét Vi bao nhiêu, tôi lại thấy thương Lượng bấy nhiêu. Tại sao một người con trai tốt như Lượng lại luôn gặp phải những người con gái xấu xa như tôi và Vi? Người như Lượng xứng đáng gặp được một người phụ nữ tốt hơn, một người toàn tâm toàn ý yêu thương, chăm sóc cậu ấy. Sau nụ hôn nồng cháy, Vi nép người vào lồng ngực chàng trai kia thỏ thẻ. Anh chuẩn bị giấy tờ đến đâu rồi? Em yên tâm, mọi thứ anh sắp xếp ổn thỏa hết rồi. Chỉ cần em dụ được thằng ngu đó ký vào là mọi thứ sẽ thuộc về chúng ta. Im. Vi đưa ngón trỏ lên chặn miệng người đàn ông kia lại. Cẩn thận không người khác nghe được bây giờ. Gã trai kia có vẻ không sợ, vẻ mặt lưu manh đưa lưỡi ra liếm nhẹ lên ngón tay trỏ dễ thương đang để trước miệng. Ánh mắt đầy gian tà nói: sợ gì chứ, chỗ này đâu có ai. Em đó, em định ở lại nơi này đến bao giờ? Anh nhớ em sắp không chịu được nữa rồi. Còn không phải tại anh sao? Anh mau làm cho xong việc đi. Có như thế chúng ta mới yên ổn ở bên nhau. Từng lời đối đáp của cả hai vừa hay đều lọt vào tai tôi không sót một chữ. Trong đầu tôi đột nhiên nhớ đến Lượng, nhớ đến lý do mình bị đuổi ra khỏi nhà. Chẳng lẽ không thể nào? Tôi lấy tay bịt chặn miệng lại. Ký. Đúng rồi,
Không phải sắp tới Lượng có một hợp đồng quan trọng cần phải ký kết với đối tác trong thành phố sao? Hơn nữa đối tác này lại còn là do bố Vi giới thiệu. Không lẽ? Không được, mình phải ra khỏi đây, mình phải ngăn Lượng lại trước khi quá muộn. Tôi im lặng, cẩn thận lùi về phía sau. Chợt, rắc, chân tôi xéo phải một vật gì đó. Tôi vội vàng ngồi thụp xuống. Gió đông thổi khiến những tán cây chao đảo, nhịp tim không báo trước mà tăng lên đột ngột, đập dồn dập như muốn rớt ra khỏi ngoài lồng ngực. Ai? Người con trai kia giữ lấy tay Vi, quay người quắt mắt nhìn về phía tôi. Nỗi sợ hãi xâm chiếm hết cơ thể, tôi ngay cả thở cũng không dám thở mạnh. Anh sao thế? Hình như có người, anh vừa thấy chỗ kia có cái gì đó lướt qua. Mau qua đấy xem. Hai người họ từ từ tiến đến. Tự giác ra đây, nếu không để tôi bắt được đừng trách. Cả người run rẩy, tay phải nắm chặt lấy cành củi khô bên cạnh. Dẫu biết nếu có bị phát hiện, cái thứ này cũng chẳng giúp được gì, nhưng chí ít nó cũng còn giúp cho tôi an tâm phần nào. Khoảng cách giữa chúng tôi càng lúc càng gần. Trong đám cây cỏ lùm xùm, bóng dáng hai người cao lớn lù lù xuất hiện. Meo, meo. Đột nhiên, không rõ từ đâu, một con mèo đen đột ngột xuất hiện, nhảy vọt qua người Vi, khiến cô ta hét toáng lên. Quả thực, lúc đó con mèo nhảy ra tôi cũng sợ lắm, tim như muốn rớt ra ngoài luôn. Cũng may bản thân vẫn còn lý trí mà kềm chế không kêu. Không sao chứ? Con mèo chết tiệt. Vi phủi phủi vạt áo nơi con mèo chạm vào, mặt mày cau có khó chịu nói. Người của anh là đây à? Chỉ là một con mèo. Chắc anh nhìn nhầm, anh xin lỗi mà. Hai người họ dắt díu nhau ra xa dần. Tôi thở phào. Sau khi xác định họ không còn chú ý đến nơi này nữa, tôi mới dám lén lút rời khỏi. Những lời Vi nói cứ văng vẳng bên tai, khiến tôi chẳng thể nào ngủ được. Trằn trọc cả một đêm, trời vừa bắt đầu hửng sáng, tôi liền nhẹ nhàng ngồi dậy, rồi rón rét ra ngoài, chuẩn bị đồ ăn sáng. Cơm nước xong, tôi vào phòng mẹ, dẫu biết bà vẫn còn đang giận, nhưng những ngày ở chung vừa rồi, tôi vẫn cảm nhận được bà vẫn còn quan tâm. Tôi quan tâm cu Bon. Mẹ ơi, con có việc ní phải ra ngoài một chút xíu. Tí nữa chậu dày mẹ chăm chậu cho con. Bữa sáng con cũng nấu rồi, mẹ dậy ăn và uống thuốc. Mẹ nói xong thì ngồi dậy, mặc chiếc áo khoác mỏng vắt nơi đầu giường, rồi đi ra ngoài. Suốt cả quá trình cũng không nói thêm với tôi câu nào. Dù đã quá quen với sự lạnh nhạt của mẹ, nhưng không hiểu sao trái tim nhỏ bé của tôi vẫn nhói đau. Nhìn mẹ vào phòng nằm với cu Bon, tôi cũng yên tâm, kéo chiếc mũ chùm kín đầu, quấn thêm cái khăn choàng, tôi lặng lẽ đi về phía nhà Lượng. Từng cơn gió lạnh buốt mạnh mẽ táp thẳng vào da thịt, tôi co ro đứng nép vào một góc tường. Ban đầu khi tới đây, tôi chỉ định sẽ nói với Lượng vài câu thì về, nhưng tôi thật không ngờ, từ khi tôi rời khỏi nhà đây, Lượng đã ra lệnh cấm không cho phép tôi bước chân vào cổng nửa bước. Mặc dù tôi đã nói hết lời, hai người gác cổng vẫn trước sau như một, lạnh lùng từ chối. Thậm chí một trong hai người còn tặng thêm cho tôi ánh mắt đầy khinh miệt coi thường. Hết cách, tôi đành đứng ngoài chờ Lượng đi ra để gặp mặt. Tôi đợi đến gần trưa mà vẫn không thấy Lượng đi ra. Cũng may, lúc cả người tôi gần như đóng băng thì lại vô tình gặp anh Nam đang hớt hơ hắt hải từ trong nhà chạy ra. Anh Nam! Anh Nam đang chạy vội nhìn thấy tôi, mặt mày tím tái thì dừng hẳn lại, lo lắng hỏi. Liên, em làm gì ở đây? Em muộn gặp anh Lượng. Anh Nam nhìn tôi dò xét trong vài giây, rồi nhanh chóng kéo tôi lên chiếc xe đang chờ anh gần đó, đóng sập cửa lại. Anh trách. Em đứng đó làm gì? Tay chân lạnh cống hết cả rồi.
Nào mau đeo găng tay vào. Anh tháo đôi găng tay từ tay mình ra rồi đeo vào giúp tôi. Ngồi trong xe một lúc, người cũng ấm lên kha khá, chúng tôi mới bắt đầu trò chuyện. Anh Lường không có nhà hả anh? Không có, cậu ấy đang ở xưởng rượu. Dạo này xưởng rượu gặp khó khăn nên cậu ấy ở lại làm việc luôn. Anh Nam giơ túi đồ bên cạnh nói. Anh còn phải về lấy đồ cho cậu ấy đây. Em muốn gặp anh Lường, anh giúp em được không? Chuyện này thì anh không giúp được đâu. Lượng hiện giờ cậu ấy vẫn đang giận lắm. Hay em đợi một thời gian nữa, mọi chuyện ổn định, anh sẽ sắp xếp cho em gặp. Em có chuyện quan trọng, nhất định em phải gặp Lượng, anh giúp em đi. Không phải là anh không muốn giúp, nhưng quả thật việc này anh không giúp được. Hay là thế này, có chuyện gì em cứ nói cho anh, rồi anh sẽ chuyển tới Lượng. Chuyện này? Tôi ngẫm nghĩ chốc lát rồi gật đầu đồng ý. Dù sao, hiện tại ngoài anh Nam ra, tôi cũng chẳng còn cách nào để liên lạc với Lượng, thôi thì đành liều một phen. Em muốn nói chuyện riêng với anh có được không? Anh Nam nhìn tôi rồi quay sang nói với người tài xế. Bác Trung, bác qua kia đợi cháu một chút. Bác Trung cũng là người hiểu chuyện. Thấy anh Nam nói vậy, cũng không hỏi nhiều, chỉ mở cửa xuống xe. Bây giờ em nói được chưa? Có chuyện gì mà trông em nghiêm trọng thế? Anh phải tin em. Anh tin em nói đi. Nhìn ánh mắt đầy kiên định của anh, tôi cũng chẳng giấu giếm, đem toàn bộ câu chuyện nghe được kể cho anh nghe. Anh Nam nghe xong, mặt đầy suy tư, cả người lặng đi. Phải mất một lúc sau, anh mới lên tiếng. Những lời em nói đều là thật sao? Chỉnh tai em nghe mà, ho nói chuyện với nhau như rửa. Em nói dối làm chí? Chúng ta phải đi mau thôi, không thì sẽ không kịp mất đó. Bác Trung, đi thôi. Nhìn anh khẩn trương như vậy, không nén được tò mò, tôi hỏi. Anh sao thế? Hợp đồng mà em nói sẽ được ký vào 10 giờ sáng nay. Cái gì? Không phải là ngày mai sao? Đổi rồi, chúng ta phải nhanh lên, không thì sẽ không kịp mất. Bác Trung, phiền bác chạy nhanh lên giúp cháu. Xe chạy đến xưởng rượu, hai chúng tôi vội vàng chạy vào, nhưng tôi chỉ vào được đến cửa liền bị bảo vệ ngăn lại. Anh Nam, anh lên trượt đi, Cường mặc kệ em. Anh Nam nhìn tôi rồi gật đầu, chạy vội vào trong xưởng. Đã hơn 30 phút trôi qua, anh Nam vẫn chưa ra. Trong lòng lo lắng, thấp thoảng không yên. Mãi một lúc sau, cuối cùng anh cũng xuất hiện, bên cạnh còn có Vi và Mai. Mặt mày ai lúc này đều khó coi đến cực độ. Nhìn thấy tôi không nói hai lời, Vi đã giơ tay ra, cho tôi một bạt tai. Mai bên cạnh cũng định đánh, nhưng may thay đã bị anh Nam giữ lại. Anh thật thất vọng về em. Con chó, tao không ngờ lòng dạ mày lại thâm độc đến vậy. Mày ghét tao, muốn hại tao thì thôi. Đằng này mày còn hại luôn cả cái xưởng rượu này. Là sao? Mày có còn là con người không? Tôi nhìn anh Nam. Trong đầu xuất hiện hàng ngàn hàng vạn câu hỏi. Rốt cuộc, lúc nãy trong kia đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lúc ra ngoài mặt mày của ai cũng đều khó coi như vậy? Rồi cái ánh mắt anh Nam nhìn tôi đầy thất vọng kia là sao? Rốt cuộc có chuyện gì? Phần chính của câu chuyện xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị ở phần 10 câu chuyện Lấy chồng giàu vào lúc 5 giờ 30 sáng ngày mai. Chào tạm biệt.